Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi tất cả mọi người chưa kịp hết bàng hoàng trước việc Thương Tùng ám sát Đạo Huyền chân nhân thì lại bị tin ma giáo bất ngờ đột kích khiến cho Thanh Vân Môn trở nên náo loạn. Ngay khi nhìn thấy Thất Vĩ Ngô Công chui vào tay Thương Tùng chân nhân, Trang Tiểu Phàm bỗng thất sắc kinh ngạc. Trong ký ức của hắn, hung thủ năm xưa quét sạch thôn dân Thảo Miếu thôn là ai, tuy còn chưa gặp được, nhưng mỗi lần nhớ tới tình cảnh ngày đó, lại nghĩ đến Hắc Y Nhân thần bí hung ác kia. Cứ theo tình hình hôm nay mà nhìn, rõ ràng chính là Thương Tùng đạo nhân. Lúc này, trước cổng Ngọc Thanh Điện, đám người của ma giáo đã ập đến. Bình thường, công việc phòng vệ hàng ngày đều do một mình Thương Tùng đạo nhân phụ trách. Nhưng hôm nay, ma giáo đại khai sát giới, chúng tiến tới gần Ngọc Thanh Điện mới bị chúng nhân phát giác. Tình thế hung hiểm thực sự là vô cùng nguy cấp. Ngay cửa thoáng hiện 4 bóng người, chính là tứ đại tông chủ của ma giáo. Đạo Huyền chân nhân mục quang hướng về phía 4 người, quán nửa thực lực của ma giáo hơn trăm năm trước, cơ hồ đều đã tề tựu tại đây. Chúng đệ tử song phương ở chung quanh đã không ngừng đấu đá nhau. Mặc dù đám người ma giáo thoạt đầu thấy sự xuất hiện của người Thiên Âm Tự và phần Hương Cốc có hơi ngạc nhiên, nhưng đến bước này rồi, bọn họ còn có gì để e ngại đây? Đạo Huyền chân nhân cười lại một tiếng, đang tính nói gì đó, lại thấy Ngọc Dương Tử tựa hồ không còn nhẫn nại được nữa, chùy thủ trong tay hướng về phía ông đánh tới. Lúc lực chú ý của mọi người đều đang dồn lên đám người ma giáo trước mặt, đột nhiên một đạo ánh sáng giúp đoàn người Chánh Đạo đồng thời nhoáng lên. Giây phút đó, phe Chính Đạo như bị vỡ bung ra, nháo nhác hỗn loạn. Kẻ cầm đầu không ngờ chính là thượng quan sách của phần Hương Cốc. Trong Ngọc Thanh Điện, chốc lát đã ngập chìm vào không khí trầm mặc. Người phe Chánh Đạo thẫn thờ nhìn nhau. Giờ phút này, bất kỳ ai cũng thấy được bên ma giáo đã chiếm ưu thế quá lớn. Vì Thanh Vân Môn còn có không ít cao thủ trưởng lão, nhưng phe ma giáo lại càng đông đảo cao thủ hơn. Trái lại, người ma giáo không khỏi cao hứng cuồng nhiệt. Cả trăm năm nay, ma giáo bị trục xuất khỏi Trung Nguyên, khốn đốn sống trong vùng man hoang. Ngày nay một lần nữa ngẩng đầu ưỡn ngực, làm sao mà không thống khoái cho được. Sự việc của Trương Tiểu Phàm lúc này hiển nhiên bị tạm hoãn, tất cả mọi người đều tập trung lấy việc chống giặc ngoài đưa lên hàng đầu. Ở giữa đại điện, xích diễm kim kiếm của Điểm Bất Dịch phóng ra quang mang đã đánh lui mấy tên ma giáo xông vào. Ngay sau đó, Thương Tùng liền lúc phóng đến đối đầu với ông. Đối diện với cao thủ mạnh mẽ, Điểm Bất Dịch phóng thích ra quyền thủ, một con thanh long màu vàng kim khổng lồ ngạo nghễ xuất hiện sau lưng. Nương theo tiếng rồng ngâm, xích diễm kiếm liên tiếp biến hóa vài động tác. Sau đó, Điểm Bất Dịch hướng thẳng phía đỉnh đầu Thương Tùng đâm tới. Lúc này, ở ngoài khoảng không, Hủy Vương Tông cũng không khoanh tay đứng nhìn nữa, toàn thân khẽ động, ngay lập tức được công kích từ trên hai tay cũng bộc phát ra. Giữa những tiếng nổ long trời lở đất, cùng những thanh âm đủ loại pháp bảo va chạm kịch liệt, Trương Tiểu Phàm cùng Lâm Kinh Vũ và những đệ tử khác đang hộ tống Đạo Huyền chân nhân đi về phía từ đường. Đạo Huyền chân nhân quay đầu lại nhìn, cho thư người, thần sắc trên mặt tự của rung động, phảng phất như ý trời xảo hợp. Hai người còn đi theo, không ngờ lại chính là hai cô nhi Thảo Miếu thôn năm nào. Lúc này, ông khẽ lên tiếng. Qua khỏi chỗ này là đến thánh địa của Thanh Vân Sơn, Huyễn Nguyệt Động Phủ, ta phải đi vào. Các ngươi ở đây canh chừng, không để bất kỳ một tên ma giáo nào xông vào. Con đường kia ăn thông tới tổ sư từ đường. Lâm Kinh Vũ thần sắc kinh nghị, mạnh mẽ gật đầu, nói lớn. Trưởng môn an tâm. Nhìn theo bóng lưng Đạo Huyền đi vào, cả hai đồng loạt đề cao cảnh giác. Bất ngờ, có tiếng bước chân tiến lại gần. Ngay sau đó, khi nhìn thấy cả hai đều thất sắc, xuất hiện lại là 5 tên ma giáo. Người cầm đầu không ngờ chính là kẻ giả mạo thượng quan sách hồi nãy, ám toán Phổ Hoàng đại sư. Lâm Kinh Vũ trong đầu suy toán, xem 5 tên này không phải là tay vừa, đừng nói gì tới thu thập bọn chúng, có thể địch lại 5 người bọn chúng hợp lực hay không đã là một vấn đề rồi. Nhưng Huyễn Nguyệt Động Phủ sau lưng Đạo Huyền chân nhân hồi nãy đi vào, lại vô luận là sao cũng không thể để bọn chúng tiến vào. Đắn đo xong, Triệu Quyết Chí bước tới trước, thấp giọng nói với Trương Tiểu Phàm. Tiểu Phàm, ta dụ dẫn bọn chúng sang bên kia, người ở lại canh ở đây. Trương Tiểu Phàm thư người, còn chưa đồng ý, Lâm Kinh Vũ đã xông tới, Trảm Long kiếm hóa thành một luồng bích quang, quét về phía 5 hắc y nhân. Thượng quan sách giả cười đắc ý. Tiểu tử, ta thấy ngươi tư chất không tệ. Bữa nay, Thanh Vân Môn dĩ nhiên đã không còn lối thoát. Chỉ bằng ngươi đầu nhập là môn hạ của ta, lão phu đảm bảo tương lai của ngươi sẽ bay bổng rạng rỡ. Lâm Kinh Vũ hừ lạnh một tiếng, tiếp tục công kích lão, mà ở phía bên kia Trương Tiểu Phàm cũng đã bị vây công. Đến đây thì có biết tập 24 Chu Tiên, liệu rằng cả hai sẽ đối diện với tình thế nguy hiểm này bằng cách nào? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!